nghèo em cũng xác xưa hai nhà chung sống chung con đường dài. Ước nguyện sau này chúng mình thành đôi, biết gắn đón hôn cũng chẳng thấy đâu. Cùng lo say đắm tương lai, nhọc nhằn đôi bàn tay khôn nhưng niềm mơ ước sân ngầm hồn thôi. Nào ngờ đâu yêu thương chưa tròn quên nước, em đã vội sang ngang quên lời thủy chung cùng nào. Người ta mua em đùa là những góc sống chối ngày xa qua, nên em đành không phụ tình ta. Cũng tại tôi nhiều nên dành vun tay, chấp nhận cho mình số kiếp từ đầu. Từng đêm ôm nỗi cô đơn chất chửi hay trách thế nhân sao đành tăng uống cùng một người ơi. Cũng tại tôi nhiều nên người ta thân, cũng tại tôi nghèo nên người mới vô tình. Ngày xưa khi mới yêu nhau, tôi nghèo em cũng xác xưa hai nhà chung sống chung con đường dài. Ước nguyện sau này chúng mình thành đôi, biết gắn đón hôn cũng chẳng thấy đâu. Đừng lo say đắm tương lai, nhọc nhằn đôi bàn tay khôn nhưng niềm mơ ước sân ngầm hồn thôi. Nào ngờ đâu yêu thương chưa tròn quên nước, em đã vội sang ngang quên lời thủy chung cùng nào. Người ta mua em đùa là những góc sống chối ngày xa qua, nên em đành không phụ tình ta. Cũng tại tôi nhiều nên dành vun tay, chấp nhận cho mình số kiếp từ đầu. Từng đêm ôm nỗi cô đơn chất chửi hay trách thế nhân sao đành tăng uống cùng một người ơi. Từng đêm ôm nỗi
mãi bé đêm dài u hoài có ai hay cố níu thời gian nhưng thời gian lặng lẽ trôi đi vào vô tận cho lòng Nguyễn Duy Quỳnh hay. Xin cái nhiều nặng quá.
to ghê chưa? Váy đẹp nhỉ? Mua lắm là xong thế thừa bao nhiêu? Gửi cho Lam thẳng không? Ủa? Ai đi bạn đấy? Ui giỏi chưa? Ui chắc rồi kìa. Thế à? Chắc giỏi chưa? Cộng là xong mất rồi. Cộng là xong. Cộng là xong thì đốt rồi đúng không? Giỏi nhỉ? Đấy. Mua gạo Việt Nam ngon, gạo bên này thôi, ăn tạm thôi. Đúng rồi, gạo Việt Nam nó ngon. Gói đẹp à? Hả? Gói đẹp mà. Đây, đi mua hoa quả các thứ là đấy chưng mua đấy. Chết rồi. May quá phải có túi rồi, mẹ ngày này một cái việc quá để quên trong nhà là chết rồi. Hai cái năm Sáng này đây là con Nga người kia nhưng mà đã lâu đâu. Nhà này á, chúng nó cứ để phóng ra mình muốn làm gì thì làm. Đấy, chị làm gì chị làm. Đấy. Coi như là đi mua về xong rồi tự sắc và tự nấu. Rồi anh vậy đó. Nhà em Mai, nhà em còn có người ở nhà chị Mai chúng nó vẫn đi làm hết, chị làm đến không, chị làm từ 8 giờ cho đến 6 giờ tối. Đấy, còn làm hậu nữa, nói ra bảo nói làm quanh 5 ngày tháng, nó bảo rằng là 30 Tết, nó bảo rằng là nó nghỉ chỗ làm nó 1 tuần mà. Nó nghỉ chỗ làm nó 1 tuần rồi, thế mà 30 Tết mà ngày mai là nó đi đây ăn đến trưa. Em hồi chị hỏi em tham cống, bây giờ đi làm thay cống 13 tiếng, 14 tiếng đấy mà trong khi đó nhà làm cơm cúng. Chị hỏi mày đấy, thôi chị kệ nó, chị chẳng buồn nói nữa. Chị nói mày nghe đã nói, chị nghĩ rằng là nó nghỉ rồi. Chị bảo là thôi 30 là không có thương, ăn tự nhiên. Cuối cùng coi như là hôm qua kia tốn tiền này rồi để làm thay cống. Thay cống một gấp đôi.